Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Nay tôi hướng dẫn các bạn xử lý nhanh cái chiếc xe Way GS100 này. Hiện tại phanh là bóp rất là nhẹ các bạn nhé. Phanh đĩa bóp nhẹ mà khi mà đã ăn vào rồi thì không bao giờ nhả ra nữa. Mời các bạn chú ý theo dõi cách xử lý các bạn nhé. Đến đây nha các bạn nhé. Đây là tôi đang quay bánh thử này. Thấy chưa? Có nghĩa là cái phanh này bóp rất nhẹ. Khi mà nó bóp sâu vào rồi, ăn rồi thì không nhả ra nữa các bạn nhìn này. Đây. Các bạn nhìn cái bánh này. Đấy là đây là tôi quay ngược nhé, còn đây tôi xuôi này. Phải dùng hai tay để quay. Đấy, bây giờ nó bị như này thì xử lý như thế nào thì mời các bạn chú ý theo dõi này. Đây nhé các bạn nhé, cái phanh bóp rất nhẹ là nó ở cái khu vực này, phanh đĩa không ạ, thì chỗ này tôi chúng tôi tháo ra chỗ này xử lý ở đây các bạn nhé. Ở đây các bạn chú ý này, quay gần đây một tí, quay gần này. Các bạn để ý đây nhé, đây nó là cái piston trên, nó trên này là có một cái phanh này. Đấy, đây là một cái phanh các bạn nhé. Chúng ta gẩy cái phanh này ra, sau đó chúng ta kéo cái này lên. Đây nó có một cái piston trên này nhé. Đây các bạn nhé, đây là piston trên đúng chưa ạ? Các bạn kéo cái này, các bạn bỏ cái này đi, sau đó mời các bạn chú ý tiếp tục quay vào đây. Đây cái giống phanh đĩa này nó là dùng dầu phanh nhé các bạn nhé. Các bạn không nên cho dầu máy, và các bạn cho dầu máy vào đây cái phanh đĩa này vứt luôn, hỏng luôn. Các bạn cho dầu phanh, được chưa ạ? Tôi sẽ đổ trực tiếp dầu phanh vào đây. Đổ thật đầy vào nhé các bạn nhé. Quay gần tí nữa đi. Đấy, đổ thật đầy vào, cho tràn ra một tí không sao các bạn nhé. Đổ thật đầy vào. Sau đó đây, quay vào đây các bạn nhé. Đây nhá, đây là cái bộ mới tôi mua, cái piston trên mới, nó có một cái phanh và một cái long đen, đúng chưa? Chúng ta lắp vào đây, chúng ta lắp vào cái chỗ mà chúng ta vừa mới kéo cái piston cũ ra. Bạn thích cỡ này vào nhá. Đây nhá các bạn, tôi thay cái tim piston trên mới vào, và các bạn lắp vào đây, các bạn kiểm tra như thế này. Đây các bạn nhé, các bạn ấn thì nó phải đàn hồi, đúng chưa? Nhìn này, đấy nó đàn hồi lên là mới là ok các bạn nhé. Sau khi ok xong thì chúng ta gài phanh vào. Ở đây nó có một cái phanh các bạn nhé. Đây chúng tôi gài phanh vào. Đây nó có một cái phanh, chúng ta dồn thật khéo các bạn nhé. Đây phanh này dồn rất là khó đấy, nhưng mà tôi vừa dồn vừa quay cho anh em xem, rất khó. Đó, như vậy là xong các bạn nhé. Ok này, phanh nó vào tận đáy rồi. Sau khi phanh dồn xong, chúng ta lắp có một cái miếng cao su ở đây, chúng ta gài nốt vào. Là cái phần này chúng ta lắp xong phần này thì chúng ta kiểm tra cái bánh xe các bạn nhé, xem nó mức độ như thế nào khi mà chúng ta đổ dầu thủy lực, xin lỗi các bạn, dầu phanh nhé. Các bạn nhét cái cao su này, các bạn nhét cho cẩn thận và nhìn nó gọn gàng. Đó các bạn nhé, như vậy là xong cái phần trên. Bây giờ chúng ta kiểm tra bánh này. Đấy nhá các bạn nhé, chưa cần nắp vào, chưa cần làm gì, bánh nó đã nhẹ này rồi. Đây các bạn nhé, ok luôn rồi đấy. Như vậy là cái xử lý phanh đĩa mà bóp cực kỳ nhẹ, và khi mà đã bóp nhẹ rồi, chúng ta kiểm tra bánh nó bị bó chặt, có nghĩa là nó bị mắc kẹt, nó không nhả được ra, thì nó sẽ là cứng bánh lại các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ lắp cái tay phanh này vào, và tôi bóp vừa thử cho anh em xem luôn.
Cái trường hợp này là tôi phải làm che xuống, làm che xuống thì làm dễ làm. Rồi bây giờ tôi sẽ chiết cái dưới này tôi nhả ra. Đấy là rất chi là nhẹ rồi các bạn nhé. Tôi dựng xe lên xong cái phần khó, bây giờ dựng xe lên để làm cho dễ các bạn nhé. Sau khi mà các bạn xử lý xong cái phần trên này nhé, phần này là tôi vừa xử lý xong đây, và tôi đứng xe lên để kiểm tra cái phần dưới sơ bộ thôi. Còn chủ yếu nó ăn phanh nó ăn rồi mà không nhả, nó do cái phần trên này các bạn. Phần dưới này tôi kiểm tra sơ bộ thôi, các bạn nhìn này. Đấy, lắp xong ok rồi nhá. Quay đây, quay xuôi này, quay ngược này, rất là ok các bạn nhé. Video chúng tôi xin tạm dừng tại đây. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh để xem những pha xử lý tiếp theo các bạn nhé.